Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Mẹ ơi hôm nay ăn gì. Hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn món canh bánh đa cua Hải Phòng nhá. Nguyên liệu cho món ăn này thì gồm có thịt nạc vai 500g, tôm tươi, mình có 10 con tôm tươi nha các bạn. Nấm hương, mộc nhĩ, lá lốt. Ở đây mình có 2 quả cà chua, một cây hành hoa và một ít rau rút nha các bạn. Hành khô. Gia vị gồm có súp, mì chính và 1/4 thìa cà phê hạt tiêu nha các bạn. Bây giờ chúng mình cùng bắt tay vào chuẩn bị món ăn nha. Trước tiên mình bắc một nồi nước lên bếp để mình luộc cái tôm nha các bạn. Trong khi chờ nước sôi thì mình sẽ thái cái phần mộc nhĩ của mình ra để lát nữa mình làm chả lá lốt nha các bạn. Vì món ăn này mình chuẩn bị cũng hơi cầu kỳ một chút, nên nếu như các bạn không có nhiều thời gian vào buổi sáng thì mình có thể chuẩn bị trước phần nguyên liệu vào hôm trước, và sáng hôm sau mình chỉ việc làm nóng lên là có thể sử dụng được ngay nha các bạn. Nấm hương mình cũng thái hạt nhựa nhỏ ra nha các bạn. Các bạn xem video thấy có ích, hãy tặng mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Khi nồi nước sôi thì các bạn sẽ cho tôm vào để luộc qua lên nha các bạn. Các bạn lưu ý là mình chỉ luộc tôm chín tới thôi nha. Mình không luộc kỹ để con tôm nó giữ được cái độ giòn và ngọt của tôm nha. Tiếp theo thì mình nêm gia vị vào phần chả lá lốt nha các bạn. Ở đây mình có 1/2 thìa súp, 1/2 thìa mì chính, 1/4 thìa hạt cà phê hạt tiêu xay và 1 thìa cà phê hạt nêm nha các bạn. Mình cho tất cả các cái gia vị vào trong âu, sau đó thì trộn đều hỗn hợp lên nha các bạn. Khi tôm của mình nó sôi bùng nước trở lại là tôm đã chín rồi nha các bạn. Các bạn vớt tôm ra ngoài. Mình không luộc tôm kỹ quá nha các bạn, tôm sẽ bị khô và nó mất đi cái độ ngọt của tôm nha. Ok, bây giờ mình chuyển sang phần gói chả lá lốt nha. Mình để cái mặt lá ở bên ngoài nha các bạn, để khi mà mình cuốn cái chả vào nó được nhìn nó được đẹp mắt nha các bạn. Lấy lượng nhân vừa đủ thôi. Sau đó thì mình điều chỉnh cho cái miếng chả làm sao cho nó đẹp, rồi cuộn nán lại. Vậy là xong nha các bạn. Rất đơn giản phải không?
Chúng ta cứ gói lần lượt như vậy cho đến khi hết nhân nha các bạn. Ok, vậy là phần chả nốt của mình đã xong rồi đấy các bạn. Bây giờ chúng ta cùng nhau đi chiên nha. Mình bắc chảo lên bếp để lửa vừa. Khi chảo nóng thì mình mới cho dầu vào nha các bạn. Chờ cho dầu sôi thì mình mới cho chả vào chiên nha các bạn. Các bạn phải hết sức cẩn thận vì là cái chả này nó sẽ bị bắn văng dầu nha các bạn. Mình chiên chả ở lửa vừa nhé các bạn. Trong khi chờ chả của mình chín thì mình sẽ đi bóc cái tôm mà mình vừa mới luộc ra nha các bạn. Tiếp theo thì mình thái nhỏ cái mồng nhĩ để lát nữa mình xào cùng với tôm nha các bạn. Khi chả của chúng ta đã chín rồi ấy, thì các bạn dựng cái miếng chả lên nhé, để cho nó róc bớt dầu xuống rồi mình mới gắp ra. Bởi vì cái lá nốt của mình ấy, là nó sẽ bị đọng dầu ở hai bên đầu á. Chúng ta cứ lần lượt chiên như vậy cho đến khi mình hết chả nha các bạn. Sau khi mình chiên xong chả lá nốt thì mình quay sang xào cái tôm lên nha các bạn. Mình cho hành vào khi thơm. Sau đó cho mộc nhĩ. Và mình nêm vào khoảng 1/3 thì mình ăn phở nước mắm nha các bạn. Sau đó thì cho tôm vào xào. Mình xào tôm trong vòng 1,5 đến 2 phút cho con tôm của mình nó săn lại nhé các bạn.
theo thì mình sẽ đun cái nước luộc tôm lại nha các bạn. Và để mình luộc cái vỏ tôm, mình lấy cái nước này để làm nước dùng nha các bạn. Đấy, cái vỏ tôm của mình nó sôi lên, các bạn thấy cái gạch tôm ấy nó ra màu đẹp không? Cái nước luộc này á, nó sẽ làm cho cái nước dùng của mình rất là ngọt nha các bạn. Nên là các bạn đừng có đổ đi lãng phí nha. Sau khi cái vỏ tôm của mình nó đã sôi kỹ ấy, thì mình sẽ vớt bỏ cái phần xác tôm ra nha các bạn. Tiếp theo thì mình đi làm phần cua nha các bạn. Hôm nay thì nhà mình hết cua nên mình dùng cái thay bằng cáy nha các bạn. Cáy thì ăn nó sẽ không ngọt như là cua, nhưng mà nó lành hơn cua nha các bạn. Mình cho vào cối và giã nát phần thịt cua ra nha, giã thật nhuyễn nha các bạn. Để tiết kiệm thời gian, các bạn cũng có thể cho vào máy xay sinh tố để xay cho nhanh nha. Nhưng mà theo quan điểm cá nhân mình thì khi mà mình xay đấy thì cái vỏ nó sẽ bị vụn ra, và nó làm cho cái cua của mình, cái nước dùng của mình nó sẽ không còn được ngọt nữa nha các bạn. Sau khi các bạn đã giã nhuyễn cua thì mình thêm nước lọc vào trong cối nha. Khuấy đều để cho cái phần cua của mình nó được hòa ra trong nước nha các bạn. Sau đó các bạn lọc qua dây nha. Ok, vậy là phần cua của mình đã xong nha. Bây giờ mình sẽ đi nấu cái nước cua này lên để làm nước dùng nha các bạn. Mình cho cái nước luộc vỏ tôm vừa rồi đó. Sau đó thì cho nước cua vào, mình nấu cùng nha các bạn. Các bạn cho vào nồi nước canh 1 thìa cà phê súp nha các bạn. Sau đó thì mình dùng đũa khuấy đều lên để khi mà cái nước canh của mình nó sôi lên ấy thì cái gạch cua nó sẽ kết lại với nhau rất là đẹp nha các bạn. Trong quá trình nấu thì các bạn phải để ý nồi cua thường xuyên nha. Tại vì nếu mà mình không để ý là cái nước nó sôi nó sẽ bị trào ra ngoài nha các bạn. Khi mà thấy bắt đầu có hiện tượng sôi thì mình giảm bớt lửa đi nhá. Đó, các bạn thấy cái gạch cua của mình nó nổi lên bên trên và nó kết lại với nhau rất là đẹp. Trong phòng ấy nó không để trưa nay nó không tắt. Thì trong phòng nó nhiều rồi.
Nước canh của chúng ta đã sôi. Bây giờ mình quay sang chuẩn bị tiếp phần còn lại nha các bạn. Mình cho chảo lên bếp và dùng lại cái dầu vừa rồi mình chiên chả lá lốt đó các bạn. Và mình xào cà chua nha. Cà chua thì các bạn bổ múi cau nha các bạn. Mình cho vào xào chín vừa phải thôi, để khi mà cái cà của mình múc lên bát đấy, thì cái miếng cà của mình nó vẫn còn giữ được cái miếng, giữ nguyên miếng đấy, thì nhìn nó sẽ đẹp hơn nha các bạn. Mình nêm vào cà chua là 1/2 thìa súp và 1/2 thìa mì chính nha các bạn. Mình xào cà chua vừa tới thôi nha các bạn. Đến khi mà mình thấy là cái phần cà của mình nó có lên nước màu rồi đấy là được nha các bạn. Mình cho nồi nước canh ra và cho cà chua vào nồi canh nha. Khi mà nồi nước dùng của mình nó sôi lại ấy, thì chúng ta hớt bọt đi để cho cái nước dùng của mình nó được trong nha các bạn. Tiếp theo thì mình cho rau rút vào cho thơm nha các bạn. Ok, vậy là phần nước dùng của mình đã xong rồi đấy. Bây giờ mình chuyển sang phần trần bánh nha các bạn. Mình bắc một nồi nước sôi lên bếp, cho vào một muỗng cà phê súp nha các bạn. Mình cho bánh vào trần và vớt ra ngay nha các bạn, kẻo bánh sẽ bị nát nha. Ok, vậy là bữa sáng của mình đã hoàn thành rồi đấy các bạn. Bây giờ mình chỉ còn chan nước dùng vào và thưởng thức thôi. Các bạn xem video thấy có ích, hãy cho mình một like, đăng ký kênh và ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo nha.